Con tên là gì? Nói đó. Nói được không bà? Nó không nói được đâu. Không nói được luôn hả? Cháu mấy tuổi rồi? Cháu được 8 tuổi rồi. 8 tuổi mà chưa nói được luôn? Nói vẫn nói được nhưng mà kiểu không biết tại sao nó không muốn nói. Ý là em đi học em có nói được không ạ? Đi học á, coi như là thầy cô hỏi nó cũng không nói, nó cứ ngồi thế không. Nhà bà sao mà bất hạnh quá vậy? Ông thì bị bệnh thần kinh. Dạ, ông ấy bệnh thần kinh. Mẹ của cháu á thì cũng bị bệnh thần kinh mà bỏ đi không biết đi đâu hết. Ba thì mất, bà thì không có sức khỏe. Trời ơi, nhà không có gì hết trơn vậy. Thật ra chúng ta nhìn một cái hình ảnh gia đình thôi, gần như là không có gì hết.